Xin chào quý vị khán giả của kênh Chen Sức Khỏe. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau giải mã một hiện tượng đang gây ám ảnh không chỉ riêng tôi mà cả giới y khoa. Tại sao hàng loạt người trẻ khỏe mạnh lại đột ngột ngã quỵ, thậm chí tử vong ngay tức khắc mà không hề có dấu hiệu báo trước? Liệu có phải bạn cũng đang mang trong mình một quả bom hẹn giờ mà không hề hay biết? Đột tử, hai chữ này nghe thật lạnh người, phải không? Nó khác xa với việc chúng ta thường hình dung về cái chết, một quá trình đau ốm, bệnh tật kéo dài. Đột tử là cái chết đến bất ngờ, không báo trước, thường xảy ra trong vòng 1 giờ sau khi xuất hiện triệu chứng, hoặc thậm chí không có bất kỳ triệu chứng nào. Tưởng tượng xem, một buổi sáng bạn thức dậy khỏe mạnh, đi làm, đi học hay đang vui vẻ bên gia đình, và rồi, mọi thứ chấm dứt chỉ trong tích tắc. Điều này không chỉ gây sốc cho bản thân người bệnh mà còn là cú sốc cực lớn cho gia đình và xã hội. Trong y học, đột tử thường được chia thành nhiều loại dựa trên nguyên nhân, nhưng đáng sợ nhất và chiếm tỷ lệ cao nhất chính là đột tử do tim. Hơn 80% các trường hợp đột tử liên quan đến tim mạch. Tim chúng ta, một cỗ máy bơm máu không ngừng nghỉ, bị lỗi hệ thống điện đột ngột, khiến nó ngừng đập hoặc đập một cách hỗn loạn, không thể bơm máu đi nuôi cơ thể. Não và các cơ quan khác sẽ thiếu oxy trầm trọng, dẫn đến tử vong chỉ trong vài phút. Thế nhưng, tại sao đột tử lại ngày càng trẻ hóa? Những bệnh lý tim mạch từng được coi là của người lớn tuổi, giờ đây lại xuất hiện ngày càng nhiều ở những người trẻ tuổi, thậm chí là thanh thiếu niên. Có phải lối sống hiện đại, áp lực công việc, thói quen sinh hoạt kém lành mạnh đang biến trái tim của chúng ta thành một quả bom hẹn giờ trực chờ phát nổ? Chúng ta cần hiểu rõ bản chất của vấn đề này. Đột tử không phải là một bệnh. Nó là hậu quả cuối cùng của một chuỗi các vấn đề sức khỏe tiềm ẩn đã âm thầm diễn ra trong cơ thể bạn. Vậy, những nguyên nhân chính dẫn đến đột tử là gì? Phổ biến nhất, như tôi đã đề cập, là các bệnh lý tim mạch. Rối loạn nhịp tim, đây là kẻ giết người thầm lặng hàng đầu. Tim đập quá nhanh, nhanh thất, rung thất, quá chậm hoặc không đều, khiến chức năng bơm máu bị suy giảm nghiêm trọng. Rất nhiều trường hợp loạn nhịp tim không có triệu chứng rõ ràng trong sinh hoạt hàng ngày, chỉ đến khi bị kích thích quá mức. Cơ thể bị stress hay có những thay đổi đột ngột về sinh lý, chúng mới bộc lộ ra và gây hậu quả thảm khốc. Bệnh cơ tim phì đại, bệnh cơ tim giãn nở, đây là những bệnh bẩm sinh hoặc mắc phải khiến cơ tim dày lên bất thường hoặc giãn ra, làm giảm khả năng bơm máu của tim. Nhiều người mang bệnh mà không hề biết cho đến khi sự cố xảy ra. Bệnh động mạch vành, mạch máu nuôi tim bị thu hẹp hoặc tắc nghẽn do xơ vữa động mạch, dẫn đến nhồi máu cơ tim. Các bệnh tim bẩm sinh, đặc biệt ở người trẻ, có những dị tật tim không được phát hiện hoặc điều trị kịp thời. Ngoài tim mạch, đột tử còn có thể do các nguyên nhân khác như đột quỵ não, xuất huyết não hoặc nhồi máu não diện rộng có thể gây tử vong nhanh chóng. Các bệnh hô hấp nặng, ví dụ như hen phế quản cấp tính, tắc nghẽn đường thở. Rối loạn chuyển hóa nghiêm trọng, hạ đường huyết nặng, rối loạn điện giải. Và đáng tiếc, có những trường hợp đột tử không rõ nguyên nhân, khiến việc chẩn đoán sau tử vong cũng vô cùng khó khăn. Ai là đối tượng nguy hiểm cần cảnh giác? Không chỉ người cao tuổi hay người có tiền sử bệnh tim mạch. Ngày nay, những người trẻ với lối sống thiếu khoa học đang tự đặt mình vào vòng nguy hiểm. Người làm việc căng thẳng, stress kéo dài, áp lực công việc, thiếu ngủ, thức khuya. Người nghiện thuốc lá, rượu bia, chất kích thích, đây là những yếu tố phá hủy mạch máu và cơ tim một cách khủng khiếp. Người béo phì, ít vận động, tăng nguy cơ mắc các bệnh lý chuyển hóa như cao huyết áp, tiểu đường, mỡ máu cao, dẫn đến xơ vữa động mạch. Người có tiền sử gia đình mắc bệnh tim mạch sớm, yếu tố di truyền đóng vai trò quan trọng. Người lạm dụng tập luyện thể dục thể thao quá sức, đặc biệt là khi cơ thể chưa thích nghi hoặc có bệnh lý tiềm ẩn. Những sai lầm thường gặp mà cộng đồng đang hiểu sai về đột tử là gì? Nhiều người nghĩ rằng phải có bệnh nặng mới đột tử, hoặc người trẻ khỏe thì không sao. Đây là một nhận định vô cùng nguy hiểm. Như tôi đã nói, rất nhiều bệnh lý tiềm ẩn, đặc biệt là loạn nhịp tim, không biểu hiện rõ ràng cho đến khi quá muộn. Một sai lầm khác là khi thấy người ngã gục, nhiều người hoảng loạn, không biết làm gì hoặc xử trí sai cách, bỏ lỡ thời gian vàng để cấp cứu. Vậy làm thế nào để chúng ta có thể nhận biết sớm và phòng tránh quả bom hẹn giờ này? Cách nhận biết sớm. Mặc dù đột tử thường đến bất ngờ, nhưng đôi khi cơ thể vẫn gửi đi những tín hiệu cảnh báo tinh vi mà chúng ta dễ bỏ qua.
hồi hộp, chống ngực, tim đập nhanh hoặc không đều, đây là dấu hiệu của rối loạn nhịp tim. Đừng coi thường những cơn tim đập mạnh, dồn dập hay cảm giác tim nhảy múa trong lồng ngực. Đau tức ngực, khó thở, cảm giác nặng ngực, bóp nghẹt hoặc khó thở khi gắng sức dù chỉ là đi bộ nhẹ nhàng. Chóng mặt, choáng váng, ngất xỉu đột ngột, đặc biệt là khi thay đổi tư thế nhanh hoặc trong lúc đang hoạt động. Đây có thể là dấu hiệu máu lên não không đủ. Giảm sút thể lực bất thường, đột nhiên cảm thấy mệt mỏi nhanh hơn bình thường khi tập thể dục hoặc làm việc. Khi nào cần đi khám ngay lập tức? Nếu bạn hoặc người thân xuất hiện bất kỳ dấu hiệu nào kể trên, đặc biệt là đau ngực dữ dội, ngất xỉu hoặc khó thở đột ngột, hãy gọi cấp cứu 115 ngay lập tức và đưa đến bệnh viện gần nhất. Đừng chần chừ, từng giây phút đều quý giá. Cách phòng tránh và xử trí đúng. Khám sức khỏe định kỳ, đây là chìa khóa vàng để phát hiện sớm các bệnh lý tiềm ẩn, đặc biệt là các vấn đề về tim mạch. Các xét nghiệm như điện tâm đồ, ECG, siêu âm tim, xét nghiệm máu có thể giúp tầm soát nguy cơ. Xây dựng lối sống lành mạnh. Dinh dưỡng khoa học, ăn nhiều rau xanh, trái cây, ngũ cốc nguyên hạt. Hạn chế thực phẩm chế biến sẵn, đồ ăn nhanh, nhiều muối, nhiều đường, nhiều chất béo không lành mạnh. Tập luyện thể dục đều đặn, ít nhất 30 phút mỗi ngày, 5 ngày mỗi tuần. Tuy nhiên, cần tập luyện phù hợp với thể trạng, không gắng sức quá mức, đặc biệt nếu bạn có các yếu tố nguy cơ. Ngủ đủ giấc 7 đến 8 tiếng mỗi đêm, đặc biệt là không thức khuya. Bỏ thuốc lá và hạn chế rượu bia, đây là hai kẻ thù lớn nhất của tim mạch. Kiểm soát stress, học cách thư giãn, thiền định hoặc tham gia các hoạt động giải trí lành mạnh. Kiểm soát tốt các bệnh lý nền, nếu bạn đang mắc cao huyết áp, tiểu đường, mỡ máu cao, hãy tuân thủ điều trị của bác sĩ để kiểm soát tốt các chỉ số, tránh biến chứng. Học kiến thức sơ cứu cơ bản, kỹ thuật hồi sức tim phổi và sử dụng máy khử dung tim tự động là vô cùng quan trọng. Một người được cấp cứu đúng cách trong những phút đầu tiên có thể thoát khỏi lưỡi hái tử thần. Cảnh báo những điều người dân dễ bỏ qua. Đừng nghĩ rằng mình trẻ thì miễn nhiễm với đột tử. Rất nhiều trường hợp đột tử ở người trẻ có tiền sử lạm dụng chất kích thích, thức khuya liên tục hoặc tập gym cường độ cao mà không có sự kiểm soát y tế. Ngoài ra, việc tự ý dùng thuốc, đặc biệt là các loại thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc, cũng có thể gây hại cho tim mạch. Đột tử là một mối đe dọa thực sự, nhưng không phải là không thể phòng tránh. Kiến thức, sự cảnh giác và một lối sống lành mạnh chính là những lá chắn tốt nhất bảo vệ bạn và những người thân yêu. Hãy lắng nghe cơ thể mình, đừng bỏ qua bất kỳ tín hiệu nhỏ nào và hãy chủ động bảo vệ trái tim của bạn ngay từ hôm nay. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng ngần ngại chia sẻ nó đến bạn bè, người thân để chúng ta cùng nhau nâng cao nhận thức, cùng nhau bảo vệ sức khỏe cộng đồng. Và hãy đăng ký kênh Chen Sức Khỏe để không bỏ lỡ những thông tin y tế chính thống, được cập nhật nhanh chóng và đáng tin cậy nhất. Đừng để những tin đồn, tin giả làm bạn hoang mang.